Đã không? Nãy giờ chưa lép trái nào chứ ha. Ta hát ngon. Hát lộn có tiếng vậy. Cao rồi đó. Rồi hết rồi đó. Thôi một lép nữa. Lép không kìa.
đem hư không? Bắn có tiếng à? Hỏi chưa? Nãy bỏ 3 phút mấy phút rồi đó. Bắn lâu ghê rồi. Hết tiếng rồi. Bây giờ bắn lâu hơn năm rồi. Hả? Thôi năm rồi cao hơn. Bao về cũng nửa tiếng à. Đẹp rồi. Rồi. Lấy một cái má. Ô. Để bắn giấy tới đó lép rồi. Hết rồi. Bắn lúa chín gì vậy mà. lúa này bây giờ chín phút mấy luôn. Lúa chín tới mùa lúa chín rồi, chuẩn bị chuột ra nha. Vẽ bùa pháp vậy mà chuột mình ngậm nước đó, giờ không thấy chua gai vậy hả? Đó rồi đó, xong rồi đó. chưa ra chuột đó. Lép trơn rồi. Thằng lép không chết luôn.